Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay chúng ta sẽ vào bếp thực hiện một biến thể của món bò kho bánh mì truyền thống. Cách làm và nguyên liệu đơn giản, dễ ăn. Đặc biệt với cách sử dụng nguyên liệu gia vị bột, tiện lợi, chuẩn vị, dễ dàng để ai cũng có thể thực hiện thành công. Mời các bạn xem thành phần nguyên liệu trước khi thực hiện. Bạn cũng có thể tham khảo những dụng cụ nấu ăn mình hay sử dụng dưới phần mô tả của video. Để có nồi bò kho ngon, khâu chuẩn bị thịt cũng khá là quan trọng đó. Các bạn nên chọn thịt có vừa nạc nè, xen lẫn mỡ và gân nữa, sẽ ngon hơn nha. Hôm nay mình chọn thịt bắp bò để kho. Thịt này mình đã rửa với muối, giấm và rượu sạch sẽ rồi các bạn. Bây giờ mình cắt ra nha. Mình cắt miếng vừa, có độ dày khoảng 1,5 cm. Nếu có thời gian các bạn cho vào ngăn đông khoảng 40 phút cho thịt nó định hình, rồi mình cắt sẽ dễ dàng hơn ha. Ngoài thịt bắp bò ra thì các bạn có thể chọn thịt nạm bò nè, gầu và thêm gân thì càng ngon. Bạn nào thích ăn thiệt là mềm, ít mỡ thì mình chọn thịt cạnh sườn cũng ngon lắm các bạn. Cắt xong thì mình cho qua thố để ướp luôn nè. Mình cho vào đây 1 muỗng cà phê bột tỏi, nửa muỗng cà phê bột nghệ, 1/3 muỗng cà phê bột gừng. Bột gừng thì các bạn dùng ít thôi ha. Đừng có lạm dụng, nó sẽ bị át đi mùi của những gia vị khác đó. 1,5 muỗng cà phê ớt bột Hàn Quốc. Bột ớt này cho màu đẹp và không cay nhiều. Nếu khẩu vị bạn nào thích ăn cay hơn thì mình có thể thêm ớt tươi nha. 1 muỗng canh nước tương. Thịt bò ướp nước tương sẽ thơm lắm đó các bạn. 1 muỗng canh rượu mai quế lộ. Các bạn có thể thay thế bằng rượu nấu ăn hoặc rượu trắng cũng được nha. 1 muỗng canh dầu màu điều để tạo thêm màu đẹp đó. 2 muỗng canh nước mắm. 1 muỗng canh đường, mình dùng đường thốt nốt đó các bạn. Cuối cùng là 1 muỗng canh hành tím băm. Trộn đều tất cả lên. Mới ướp thôi mà đã nghe mùi thơm đặc trưng, nghe đói bụng quá các bạn. Những gia vị này tuy là dạng bột nhưng rất là thơm, không thua gì nguyên liệu tươi đâu nha. Với lại mình thấy rất là tiện khi sử dụng, dễ bảo quản nè, khi cần là có ngay. Gia vị bột cũng dễ thấm sâu hơn đó các bạn. Mình ướp 30 phút cho thịt thấm gia vị. Nếu có thời gian thì các bạn để lâu hơn càng thấm ngon nha. Sau 30 phút thì mình bắt đầu kho luôn nè. Cho vào đây 2 muỗng canh dầu. Và mình cho tỏi vào trước nè. Rồi đến sả. Mình phi lên cho hơi vàng thơm ha các bạn. Tiếp theo thì mình cho thịt vào, xào đều lên cho thịt săn lại. Rồi mình tiếp tục cho vào 300ml nước dừa và thêm 200ml nước lạnh. Nếu thích thì các bạn có thể dùng hoàn toàn bằng nước dừa cũng được. Tùy thuộc vào độ ngọt của nước dừa mà các bạn điều chỉnh cho phù hợp ha. Và mình nêm vào đây nửa muỗng cà phê muối, 1,5 muỗng nước mắm. Trộn đều lên. Khi hỗn hợp sôi thì các bạn nhớ hớt bọt nếu có nha. Sau đó mình hạ lửa vừa. Và bây giờ thì mình đậy nắp lại và ninh cho thịt bò nó nhanh mềm ha. Lúc này các bạn có thể tận dụng nồi áp suất điện cho vào hầm trong 15 phút. Nếu dùng nồi gang dày thì mình ninh khoảng từ 50 đến 60 phút là bò mềm đó các bạn. Lưu ý là thời gian kho thịt mềm còn tùy thuộc vào từng loại thịt và bò lớn hay nhỏ nữa nha các bạn. Sau 1 giờ 15 phút mình kho với nồi bình thường thì bò cũng đã mềm rồi các bạn. Lúc này các bạn có thể điều chỉnh gia vị cho phù hợp với khẩu vị gia đình ha. Và mình cho sả cắt khoanh vào sau cùng để giữ mùi hương đặc trưng của sả. Giảm lửa nhỏ và mình kho thêm 5 phút nữa. Lưu ý là trong quá trình ninh thịt các bạn nhớ mở nắp và trộn đều, tránh bị xích đáy nồi nha. Tùy theo độ nóng của nồi mà độ thoát hơi nước có thể khác nhau, nên các bạn có thể thêm lượng nước nhỏ trong lúc kho nha. Như vậy là được rồi nè các bạn. Mình tắt bếp luôn. Như vậy mình đã hoàn thành xong món bò kho sả ớt hấp dẫn phải không nè? Mình dùng cơm thôi các bạn ơi. Thịt bò mềm, gân thì nở bung ra nè.
mềm và hơi giòn nhẹ nữa. Thịt thấm gia vị đậm đà rất là vừa vặn. Vị cay nhẹ kích thích vị giác vô cùng. Các gia vị ướp hòa quyện với nhau thật là thơm và mùi xả đặc trưng nữa, vô cùng hấp dẫn luôn. Món này ăn với cơm là ngon nhất nha, rất là bắt cơm luôn các bạn. Ngoài ra các bạn cũng có thể dùng với bánh mì và làm món nhắm cũng hấp dẫn không kém nha. Chúc các bạn làm và thưởng thức thật ngon với món bò kho sả ớt nha. Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay chúng ta sẽ tiếp tục series các món kho nha. Mình sẽ đãi cả nhà món giò heo kho sả ớt đặc biệt hấp dẫn này. Cách làm đơn giản nhưng luôn ngon và chắc chắn thành công cho dù bạn thực hiện lần đầu. Giò heo lên màu caramel đẹp, thịt mềm, ngấm sâu vị sốt kho, hòa cùng mùi thơm, vị cay nhẹ của sả, của ớt, vô cùng kích thích vị giác. Phần da và gân giòn sần sật rất là thích, ăn nhiều mà vẫn không ngán. Món này kết hợp với cơm nóng thì ngon hết sảy luôn nha. Nào chúng ta cùng vào bếp ngay thôi. Mời các bạn tham khảo qua thành phần nguyên liệu để tiện chuẩn bị trước khi thực hiện. Giò heo này thì mình cắt khoanh ra như thế này để kho cho nhanh mềm ha. Mình đã rửa sạch rồi. Bây giờ mình sẽ rửa qua nước sôi một lần nữa để bán đi mùi hôi nha. Mình cho thịt vào thố nè, cho vào 1 muỗng cà phê muối và cho nước sôi vào ngâm trong 5 phút. Sau đó mình vớt ra để cho ráo nước. Rồi mình cho qua thố ướp luôn nè. Với 1 ký khoanh giò thì mình sẽ ướp vào đây 1 muỗng canh nước mắm, 1 muỗng canh bột nêm, nửa muỗng canh đường thốt nốt. Nếu không có đường thốt nốt thì bạn sử dụng đường cát cũng được. Nửa muỗng cà phê tiêu, nửa muỗng canh nước màu đường. Cách thắng nước màu thì mình có để link bên dưới phần mô tả của video. Các bạn vào tham khảo nha. Trộn đều lên cho giò heo thấm gia vị. Tiếp theo thì mình cho nửa muỗng canh hành tím, nửa muỗng canh tỏi băm và 1 muỗng canh sả băm, 1 muỗng cà phê ớt băm. Trộn đều lên một lần nữa và mình để 30 phút cho thịt thấm gia vị. Sau 30 phút rồi mình bắt đầu kho nha. Cho vào chảo 1 muỗng canh rưỡi dầu nè. Dầu nóng thì mình cho sả vào trước nha các bạn. Cho khoảng 1 muỗng canh rưỡi. Xào lên. Tiếp đến thì mình cho hành tím, tỏi, mỗi thứ 1 muỗng cà phê. Ớt băm thì tùy thích hết các bạn. Xào lên với lửa vừa nè. Khi nghe mùi thơm và nó se mặt lại là được, không cần phi vàng nha các bạn. Tiếp tục thì mình cho giò heo đã ướp vào nè. Xào đều lên cho giò heo thấm gia vị. Cái phới màu đỏ này mình dùng là phới silicon chịu nhiệt tới 400 độ F lận. Không sao đâu nha. Vì có bạn tưởng muỗng nhựa bình thường đã nhắc nhở. Mình cảm ơn bạn nha. Mình xào từ 5 đến 6 phút. Nước ướp còn lại các bạn cho vào luôn ha. Khi thấy giò heo nó săn lại như thế này thì mình cho vào 350ml nước dừa nè và 350ml nước. Tổng cộng là 700ml đó nha các bạn. Sả khúc lúc nãy các bạn cho vào luôn ha. Bây giờ mình tăng lửa lớn lên cho nhanh sôi. Nhớ hớt bọt nha các bạn. Sau đó thì mình nêm vào 3 muỗng canh nước mắm, nửa muỗng cà phê muối. Bây giờ thì các bạn hạ lửa nhỏ vừa để kho. Trên mặt nước nó vẫn sôi nhẹ, đủ nhiệt để cho giò heo nhanh mềm hết các bạn. Lưu ý là trong quá trình kho, các bạn nhớ trở mặt để giò được mềm đều nha. Sau 40 phút, sả khúc nó đã ra nước thơm rồi thì mình vớt bỏ ra. Và mình nêm thêm vào nửa muỗng canh đường. Và muốn cho nước kho có màu nâu sáng đẹp và có độ sánh nhẹ thì mình cho vào 1 muỗng canh tương ớt. Mình sử dụng tương ớt Jolimet hoặc ABC sẽ ít cay và cho màu đẹp đó các bạn. Mình thử lại nha. Theo mình thì vừa ăn rồi đó các bạn.
Tuy nhiên các bạn có thể điều chỉnh cho phù hợp với khẩu vị gia đình ha. Phần xả khoanh lúc nãy chừa lại đó, mình có thể cho nguyên khoanh hoặc mình băm ra cũng được ha, tùy thích nha các bạn. Mình cho 1 muỗng canh sả vào lúc này, món ăn mình rất là thơm luôn đó các bạn. Mình trộn đều lên và hạ lửa thật nhỏ, kho thêm 10 phút nữa. Tùy theo giò heo lớn hay nhỏ mà thời gian kho có thể chênh lệch từ 40 đến 60 phút tính từ khi nước sôi. Lượng nước còn lại khoảng 1/3 lượng nước ban đầu là được nha. Mình tắt bếp luôn. Vậy là mình đã hoàn thành xong món giò heo kho sả ớt rồi đó. Nhìn hấp dẫn chứ nè. Thơm quá các bạn ơi. Mình múc ra đĩa và dùng cơm thôi. Mình cắt thịt giò ra cho các bạn xem nè. Thịt giò vừa mềm và vẫn giữ được độ giòn của da, của gân heo. Giò heo thấm vị đậm đà, rất thơm mùi sả đặc trưng. Thêm chút ớt cay cay rất hấp dẫn nữa nè. Nước kho có độ sánh nhẹ và thịt thơm ngọt đậm đà nhờ có chất ngọt tự nhiên từ xương giò nữa đó các bạn. Trong bữa cơm các bạn có thể kết hợp món này với một tô canh khoai mỡ hoặc canh rau cải nấu tôm rất là hợp gu luôn. Chúc các bạn có những bữa cơm gia đình thật ngon miệng. Hôm nay chúng ta cùng vào bếp làm món gà kho sả ớt, một trong những cách chế biến gà đơn giản, ít tốn thời gian để cho ra món ăn hấp dẫn cho bữa cơm gia đình. Gà kho theo cách này mềm, thấm gia vị, độ mặn ngọt vừa phải, thơm mùi xả ớt đặc trưng, rất kích thích vị giác, màu sắc bắt mắt, nước kho có độ sánh nhẹ, đậm đà, dùng với cơm hay để chấm rau cũng rất ngon. Nào chúng ta cùng vào bếp nha. Mời các bạn tham khảo qua thành phần nguyên liệu để tiện chuẩn bị ha. Tiếp theo thì mình chặt gà ra làm tư. Gà này thì mình đã rửa qua muối rồi các bạn. Và mình sẽ rửa qua gừng một lần nữa để bán mùi tanh gà ha các bạn. Cho gừng vào nè. Và cho thêm nửa chén rượu trắng. Và mình cho nước vào ngâm gà trong 5 phút. Sau đó mình rửa qua nước một lần nữa cho sạch. Và mình cho ra rổ để ráo nước nè. Bây giờ mình chặt gà ra thành từng miếng vừa như thế này. Nếu có gà ta, các bạn kho thịt sẽ săn chắc hơn đó. Mình không có gà ta nên sử dụng tạm gà này. Tuy nhiên, kho theo cách này vẫn bảo đảm ngon lắm đó nghe. Mình ướp với 1 muỗng cà phê muối, 1 muỗng canh bột nêm, 1 muỗng canh đường, nửa muỗng cà phê tiêu, 2 muỗng canh nước mắm. Hành tỏi thì khoảng 1 muỗng canh. Nghệ và sả thì mỗi thứ 1 muỗng canh hết các bạn. Trộn đều lên và mình để khoảng 30 phút cho gà thấm gia vị ướt. Tiếp theo thì mình cho 3 muỗng canh dầu ăn vào chảo. Và mình cho sả vào trước nè. Xào lên. Rồi đến hành tím, tỏi, nghệ và ớt. Xào tất cả lên trong khoảng 1 phút đó, để tất cả nó se lại và nó ra mùi thơm là được. Không cần phải phi vàng đâu nha các bạn. Bây giờ thì mình nhanh tay cho gà vào nè. Và mình xào với lửa thật lớn luôn nha. Cứ xào đều lên cho gà nó săn lại. Thơm quá các bạn ơi. Muốn cho gà có màu vàng nâu đẹp mắt thì mình cho thêm 1 muỗng canh nước màu đường. Nước màu này là nhà mình làm nè, có màu nâu vừa, rất thơm. Mình có link bên dưới video, bạn nào cần tham khảo thì vào xem ha. Trộn đều lên và gà nó săn lại như vậy là được rồi đó. Thời gian xào là khoảng 8 phút nha các bạn. Rồi mình tiếp tục cho nước dừa tươi vào để kho nè.
Mình cho khoảng 300ml nước dừa tươi và 100ml nước lạnh nha các bạn. Nước phải xăm sắp mặt gà nha. Và mình cho sả cắt khúc lúc nãy đã chuẩn bị vào. Nhớ hớt bọt ha các bạn. Bây giờ mình sẽ đậy nắp lại để nấu cho gà mềm ha. Hạ với mức lửa vừa để kho nè. Sau 10 phút thì mình mở nắp ra. Lúc này mình sẽ nêm lại cho vừa ăn ha. Mình sẽ nêm thêm 1 muỗng canh nước mắm. Bạn nào dùng bột ngọt thì mình cho thêm một ít để điều vị nha. Ở giai đoạn này thì các bạn có thể điều chỉnh cho phù hợp với khẩu vị gia đình ha. Sả đã ra nước thơm rồi thì mình gắp bỏ ra nha. Bây giờ chúng ta hạ lửa nhỏ và ninh thêm 10 phút nữa cho nước kho cạn bớt nha các bạn. Mình canh lượng nước kho còn lại khoảng 1/3 lượng nước ban đầu là được. Rồi mình tắt bếp và cho ra đĩa và dùng cơm thôi. Gà mềm, thấm gia vị, độ mặn ngọt vừa phải, mùi thơm của sả đặc trưng nhưng cũng không làm át đi mùi thơm của nghệ cùng các gia vị khác. Món này rất kích thích vị giác nên bắt cơm lắm nghe. Nước kho có độ sánh nhẹ, đậm đà và rất thơm. Có thể chấm với các loại rau luộc, rau sống đều rất ngon. Chúc các bạn kho gà thật ngon cho bữa cơm gia đình ha. Qua video này, mình sẽ giới thiệu cho các bạn thêm một ý tưởng món kho sả ớt. Nguyên liệu đơn giản, linh động trong cách sử dụng, nhưng thành phẩm chắc chắn sẽ chinh phục gia đình bạn. Mùi vị thơm béo từ ván đậu, sốt kho mặn ngọt vừa phải, sả ớt thơm nức, hơi cay nhẹ, kích thích vị giác, dễ ăn lắm các bạn. Bây giờ mời các bạn xem thành phần nguyên liệu trước khi làm nha. Các bạn cũng có thể tham khảo những dụng cụ nấu ăn mình hay sử dụng dưới phần mô tả của video. Đậu hũ thì mình mua loại ván đậu tươi nè, còn gọi là tàu hũ ki tươi. Loại này dùng để làm chả chay đó các bạn, nên trong đây đã có một ít gia vị rồi nha. Nếu không có đậu này thì các bạn có thể thay thế bằng đậu hũ hoặc là mì căn cũng được ha. Mình cắt dài khoảng 5cm, xong rồi mình cắt làm tư thành từng thanh dài như thế này. Các bạn có thể cắt khoanh tùy theo sở thích các bạn nhé. Tiếp theo thì mình sẽ chiên đậu, cho vào chảo 1/3 chén dầu. Dầu nóng thì mình cho đậu vào chiên, để ở mức lửa vừa nha các bạn. Khi thấy đậu từ từ săn lại đó, các bạn nhớ trở đều mặt đậu. Khi thấy đậu chuyển màu hơi xém vàng là được ha. Mình vớt ra luôn nha các bạn. Mình sử dụng lại cái chảo này luôn. Còn lại phần dầu thừa ở trong chảo đó, mình cho sả vào trước nè. Đảo đều lên. Kế đến thì mình cho tỏi, rồi đến ớt vào. Phi lên, khi nào bốc mùi thơm và thấy sả hơi săn lại là được nha. Mình tạm tắt bếp và múc ra 1/4 để chút nữa mình cho vô sau nha các bạn. Kế tiếp thì mình sẽ cho gia vị vào gồm có 1 muỗng canh rưỡi nước mắm, 1 muỗng canh đường, một chút bột ngọt khoảng 1/3 muỗng cà phê nha, 1 muỗng cà phê nước màu đường và 1 muỗng cà phê ớt bột paprika để tạo màu. Các bạn có thể thay thế bằng tương ớt cũng được ha. Thêm 4 muỗng canh nước nữa, hòa tan hỗn hợp. Sau đó các bạn mở lửa trở lại cho hỗn hợp sôi lên, rồi mình bắt đầu cho đậu hũ đã chiên lúc nãy vào luôn. Trộn đều cho đậu hũ thấm gia vị, rồi mình sẽ rim đậu với lửa nhỏ khoảng từ 3 đến 4 phút. Khi thấy phần nước gia vị đã rút hết vào đậu như thế này nè, thì mình mới cho phần sả đã chừa lại lúc nãy vào luôn để giữ được hương thơm của sả cũng như là màu sắc hấp dẫn cho món ăn. Chúng ta trộn đều lên một lần nữa cho sả bám vào miếng đậu hũ nè, và mình tắt bếp.
Chỉ trong thời gian 15 phút mình đã hoàn thành xong món đậu hũ ki tươi kho sả ớt, nhanh gọn, đơn giản nhưng không kém phần hấp dẫn phải không này các bạn? Mình sẽ ăn với cơm rất là bắt cơm nha, ngon miệng, không gây ngán nè và cũng rất bổ dưỡng nữa đó các bạn. Món này khi ăn có vị thơm béo từ ván đậu, vị mặn ngọt vừa phải, hơi cay nhẹ, kích thích vị giác, giúp ngon miệng, rất thơm mùi sả đặc trưng, dễ ăn lắm các bạn. Chúc các bạn có những bữa cơm gia đình thật ngon miệng nha. Hôm nay chúng ta sẽ cùng thực hiện món ngon hấp dẫn này để đổi vị cho cả nhà nha. Với nguyên liệu thịt ba rọi quen thuộc, cách làm lại rất nhanh và đơn giản nhưng bảo đảm từng miếng thịt thơm giòn, thấm vị, áo đều sả ớt. Mùi thơm nghe thoảng qua là thấy đói bụng liền luôn. Vô cùng kích thích vị giác, ăn không cũng ngon, ăn với cơm lại càng tuyệt hơn nữa. Lần nào nhà mình làm món này cho gia đình cũng hết sạch nồi cơm luôn đó. Mời các bạn vào bếp cùng làm ngay với mình nha. Các bạn có thể tham khảo qua thành phần nguyên liệu ở đây. Mình cũng có ghi rõ trong phần mô tả của video để các bạn tiện theo dõi. Tiếp theo thì mình sẽ trụng thịt nha. Thịt sau khi đã rửa sạch với muối và giấm thì mình cho nước sôi vào nồi và cho vào 1 muỗng cà phê muối. Sau đó mình cho thịt vào trụng trong 2 phút, giúp thịt sạch thơm khi chế biến và định hình dễ cắt hơn đó các bạn. Mình vớt ra và mình cắt thịt luôn nè, cắt dọc ra rồi cắt ngang lại thành từng miếng nhỏ, độ dày khoảng chừng 1 cm. Đối với món này các bạn nên chọn thịt ba rọi mỡ nhiều một chút sẽ ngon hơn nha. Nếu chọn nạc nhiều quá thì sẽ dễ bị khô khi rang nên các bạn lưu ý ha. Bạn nào không thích ăn da thì các bạn có thể lạng bỏ da, hoặc các bạn có thể sử dụng mỡ gái á, thắng lấy tớp rồi mình rang sả cũng rất là ngon đó nha. Bước tiếp theo, cho vào chảo một chút dầu, khoảng nửa muỗng canh đó các bạn. Tráng chảo để thịt không bị dính chảo ha. Và mình cho hết thịt vào, xào với lửa lớn. Cho vào 2/3 muỗng cà phê muối, trộn đều lên. Xào cho đến khi thịt săn lại và bắt đầu ra mỡ thì mình hạ lửa vừa. Và thỉnh thoảng đảo nhẹ nha. Cẩn thận kẻo bị văng dầu đó các bạn. Mình đảo đến khi nào thịt vàng xém đều như thế này là được rồi. Mình tắt bếp và mình cho thịt ra rây để cho ráo dầu ha. Mình dùng lại chảo này luôn, cho vào 4 muỗng canh dầu. Các bạn có thể sử dụng lại mỡ lúc nãy cũng được nha. Cho phần sả vào trước nè. Mở lửa vừa nha các bạn. Mình phi cho phần sả này săn lại khoảng 2 phút. Lúc này mình cho tỏi vào phi cùng. Và khi thấy sả đã chuyển vàng thì mình cho ớt vào. Đảo đều. Và tiếp tục cho thịt đã rang lúc nãy vào luôn. Trộn đều lên. Và lúc này mình hạ lửa nhỏ nha các bạn. Và mình sẽ nêm vào 1 muỗng canh nước mắm hơi vung một chút nha. 1 muỗng canh đường. 1 muỗng cà phê bột ớt paprika. Bột ớt này không cay đâu nha. Mình dùng cho món ăn nó có thêm màu sắc. Nếu không có cũng không sao, tùy thích nha các bạn. Các bạn trộn đều lên. Và lúc này các bạn có thể điều chỉnh lại theo khẩu vị gia đình ha. Xong rồi mình hạ lửa thật nhỏ, rang cho đến khi thịt ngấm đều gia vị và phần sả nó bám đều xung quanh miếng thịt, rồi mình tắt bếp. Mình đã hoàn thành xong món ba rọi rang sả ớt, rất dễ làm hết các bạn. Nhìn hấp dẫn chưa nè, thơm lắm luôn các bạn ơi. Lượng mỡ còn dư các bạn chắc bỏ ra luôn. Mình múc ra đĩa và dùng cơm thôi. Miếng thịt có màu đỏ đẹp mắt quá ha các bạn. Áo đều là sả ớt, hơi giòn của mỡ, vị mặn ngọt vừa phải, thơm lừng mùi sả đặc trưng, có vị cay nhẹ của ớt nữa, rất kích thích vị giác. Ăn với cơm nóng thì khỏi phải chê luôn nha. Ngoài ra các bạn có thể ăn với bún, với xôi đều rất là ngon. Chúc các bạn có bữa cơm thật ngon miệng với món ba rọi rang sả ớt này nhé.
Trong video này chúng ta sẽ cùng nhau làm món sườn chai chiên sả ớt. Món ăn đơn giản nhưng lại rất kích thích vị giác và vô cùng bắt cơm nha. Sườn chai dai dai, thấm sốt, vị mặn ngọt hài hòa, sả ớt thơm cay hấp dẫn lắm luôn. Nào chúng ta cùng vào bếp thực hiện ngay nha. Trước khi thực hiện thì mình mời các bạn xem thành phần nguyên liệu đơn giản để tiện chuẩn bị ha. Các bạn cũng có thể tham khảo những dụng cụ nấu ăn mình hay sử dụng dưới phần mô tả của video. Sườn chay thì mình sử dụng loại sườn này nè, mình mua ở chợ người Việt ở Mỹ đó. Còn nếu ở Việt Nam thì rất là dễ tìm mua rồi nha các bạn. Mình ngâm sườn khoảng từ 40 phút đến 1 tiếng nha. Khi thấy sườn đã nở mềm rồi á, thì mình vắt xả nhiều lần nước cho sạch ha. Xong rồi các bạn vắt thiệt là ráo nước ha. Mình cắt ra làm đôi nè, thành miếng vừa ăn như thế này. Tiếp theo mình sẽ chiên phần sườn này, cho dầu vào chảo. Khi dầu vừa nóng á, thì mình cho sườn vào chiên. Mình chiên với lửa vừa nha các bạn. Rỡ cho vàng hai mặt ha. Như vậy là được rồi nè. Mình vớt ra để cho ráo dầu nha. Bước cuối cùng nữa là xong, nhanh lắm các bạn. Mình cho dầu vào chảo khoảng 2 muỗng canh dầu. Và mình cho sả vào trước nè, vì sả nó hơi lâu vàng đó. Mình trộn đều khoảng 1 phút sau thì mình tiếp tục cho tỏi vào. Khi thấy gần vàng thì mình cho ớt vào sau cùng. Xào đều lên. Và bây giờ mình tạm tắt bếp và mình lấy bớt ra phân nửa sả để chút nữa hoàn thành món ăn đó mình mới cho vào nha. Như vậy sẽ giúp món ăn bắt mắt hơn, đồng thời hạn chế việc sả nó hút hết phần gia vị rim sườn đó các bạn. Mình nêm gia vị gồm có 1 muỗng canh nước mắm, 1 muỗng cà phê bột nêm, 2 muỗng cà phê dầu hào. Nếu ăn chay thì các bạn dùng nước mắm chay, bột nêm chay và mình bỏ qua dầu hào nha. 1 muỗng canh đường, 1 muỗng cà phê tương ớt, 1 muỗng cà phê dầu màu điều cho món ăn có thêm màu sắc bắt mắt. Nếu không thích thì mình không dùng cũng được nha các bạn. Bạn nào dùng được bột ngọt thì mình cho thêm một chút xíu cho đều vị ha. Và mình thêm vào 3 muỗng canh nước, khuấy đều và mình tiếp tục mở bếp trở lại. Mở lửa nhỏ cho hỗn hợp sôi riu riu khoảng 30 giây rồi mình cho sườn đã chiên vào. Trộn đều lên cho sườn nó áo đều gia vị. Rồi mình rim sườn khoảng 1 phút nha. Sau đó thì mình cho lượng sả phi còn lại lúc nãy vào. Trộn đều lên một lần nữa cho sả ớt áo đều xung quanh miếng sườn là được. Xong rồi mình tắt bếp luôn. Với một ít thời gian vào bếp mình đã có món sườn chay rim sả ớt thơm ngon và hấp dẫn, lại rất nhanh gọn nữa phải không nè các bạn? Mình cho ra đĩa và dùng cơm thôi các bạn ơi. Bạn nào đã từng ăn sườn chay rồi thì biết, sườn dai dai ăn rất là thích luôn, nhưng vẫn có độ mềm dễ ăn, với lượng gia vị mặn ngọt vừa phải, thơm lừng mùi sả đặc trưng rất là hấp dẫn, cay nhẹ của ớt nữa rất là bắt cơm luôn nha. Tuy là món chay nhưng hương vị không thua gì món mặn đâu các bạn. Ăn cũng dễ ghiền lắm đó. Tiện cái là mình mua sườn chay nhiều để dùng dần, khi nào cần thì có, vì thực phẩm khô nên mình không sợ hư. Và sườn chay chế biến được rất là nhiều món luôn đó các bạn. Chúc các bạn vui và ngon miệng với bữa cơm gia đình nhé. Hôm nay chúng ta sẽ vào bếp thực hiện nhanh một món ăn vô cùng hấp dẫn cho bữa cơm gia đình với nguyên liệu là ốc nha các bạn. Cách thực hiện đơn giản với toàn là gia vị cơ bản nên ai cũng có thể làm được. Ốc giòn giòn, dai dai, thơm nức mùi sả cùng hỗn hợp gia vị thơm, vị mặn ngọt vừa vặn, hơi cay nhẹ, rất kích thích vị giác. Ăn với cơm thì rất là bắt cơm, làm món nhắm lại càng hấp dẫn. Nào mời các bạn cùng mình vào bếp thực hiện ngay nha. Nếu thích video, nhớ bấm nút đăng ký để đón xem những món ăn tiếp theo của mình nha. Mời các bạn xem thành phần nguyên liệu trước khi thực hiện. Bạn cũng có thể tham khảo những dụng cụ nấu ăn mình hay sử dụng dưới phần mô tả của video. Mình mua ốc đã được làm sẵn như thế này nè các bạn.
Ốc bu này mình đã làm sạch rồi và đã rửa với nước muối và chanh pha loãng để bán đi mùi tanh. Xong rồi các bạn để cho thật là ráo nước nha. Ốc này mình mua ở chợ Hoa ở Mỹ đó các bạn. Các siêu thị ở Việt Nam cũng có bán đó nha. Nếu có điều kiện thì mình mua ốc tươi sống thì càng ngon hơn nữa nha các bạn. Ngoài ốc bu ra thì các bạn có thể thay thế bằng các loại ốc khác, và nghêu, sò nữa cũng đều ngon nha. Trước khi xào ốc thì mình ướp gia vị nè. Ướp vào đây 1 muỗng cà phê bột nêm, 1 muỗng cà phê đường, 1/3 muỗng cà phê tiêu, nửa muỗng cà phê bột tỏi, nửa muỗng cà phê bột nghệ, 2 muỗng cà phê nước mắm, 2 muỗng cà phê màu dầu điều để tạo màu đẹp thêm cho món ăn. Trộn đều tất cả lên ha các bạn. Và mình để từ 15 đến 20 phút cho ốc thấm gia vị. Bây giờ mình sẽ đi xào ốc nè. Cho vào chảo 1 muỗng canh rưỡi dầu. Cho hành tỏi vào xào. Kế đến là sả băm. Các bạn cho 1/2 số sả thôi nha. Phi lên cho thơm, cho đến khi các bạn thấy sả nó hơi chuyển vàng. Lúc này thì mình tạm tắt bếp. Và cho vào đây nửa muỗng cà phê bột nghệ, 1 muỗng cà phê bột cà ri. Bột cà ri sẽ giúp món ăn thơm hơn đó các bạn. Và mở bếp trở lại, các bạn xào sơ lên cho gia vị bốc mùi thơm. Sau đó thì mình cho hết ốc đã ướp lúc nãy vào. Xào với lửa vừa ha các bạn. Sau 2 phút thì ốc sẽ tự ra nước. Mình cứ tiếp tục xào và mình nêm thêm vào đây nửa muỗng canh nước mắm và nửa muỗng cà phê muối, 1 muỗng cà phê đường. Các bạn có thể điều chỉnh theo khẩu vị gia đình ha. Hạ lửa nhỏ và tiếp tục rim ốc cho đến khi các bạn thấy phần nước cạn bớt. Lúc này mình cho sả băm còn lại vào và ớt vào sau cùng để giữ được mùi thơm của sả cũng như màu đẹp của ớt. Xào đều thêm 1 phút nữa. Khi các bạn thấy phần nước rặt lại như vậy là được rồi nha. Mình tắt bếp luôn. Rất nhanh gọn và dễ làm phải không nè? Chỉ sau vài phút vào bếp, mình đã có món ốc xào sả ớt thơm ngon hấp dẫn rồi. Dùng cơm thôi các bạn ơi. Ốc thơm mùi xả đặc trưng hòa quyện cùng các hương liệu thơm, cay nhẹ của ớt thật là kích thích vị giác. Ốc thấm gia vị vừa vặn lắm các bạn. Thịt ốc giòn giòn ăn rất là thích, ngon và lạ miệng nữa. Ăn với cơm thì vô cùng bắt cơm. Làm món nhắm thì phải nói là rất là hợp luôn đó nha. Khi nào ngán thịt cá thì các bạn nhớ làm món ốc này để cả nhà mình thưởng thức nha. Bảo đảm ai cũng sẽ thích. Chúc các bạn nấu ăn thật ngon cho gia đình các bạn nhé. Xào sả ớt là một cách chế biến đơn giản nhưng luôn hấp dẫn. Nó đặc biệt phù hợp với một số món nhờ khả năng khử mùi, giúp dậy lên mùi thơm của món ăn. Hôm nay chúng ta sẽ làm rất nhanh món lương xào sả ớt. Món ăn ít tốn thời gian nhưng bổ dưỡng để thêm vào thực đơn hàng ngày cho gia đình nha. Món này dùng với cơm nóng thì hết bài luôn đó các bạn. Nào chúng ta cùng vào bếp thực hiện ngay ha. Mời các bạn xem qua thành phần nguyên liệu trước khi làm. Bạn cũng có thể tham khảo những đồ dùng nhà bếp mình hay sử dụng dưới phần mô tả của video. Lương này thì mình mua đã được làm sẵn như thế này. Mình lấy thật sạch cái phần máu nó còn sót lại ở xương sống lương đó. Rửa với muối loãng và rửa lại với nhiều lần nước cho sạch là được. Mình cắt khúc ngắn như vậy ha, cho nó dễ ăn. Thịt lương rất là giàu dưỡng chất. Ở Việt Nam thì các bạn dễ tìm mua được lương tươi sống. Làm món ăn này sẽ rất là ngon nha. Cắt xong thì mình cho qua tô để ướp luôn. Với 400g lương, mình ướp vào đây 1/3 muỗng cà phê muối, 1 muỗng cà phê bột nêm, một chút xíu bột ngọt nếu mà ăn được ha, 1,5 muỗng cà phê đường, 1/3 muỗng cà phê tiêu, 2 muỗng cà phê nước mắm, nửa muỗng cà phê bột cà ri. Các bạn có thể thay thế bằng bột nghệ nha. 1 muỗng canh sả băm.
1/4 lượng hành tím băm và 1/4 lượng tỏi băm. Trộn đều tất cả và mình để 15 phút cho lương thấm gia vị. Công đoạn chính là xào lương. Cho vào chảo 2 muỗng canh dầu. Cho hành và tỏi băm vào. Rồi đến xả băm vào luôn. Mình xào lên. Khi mọi thứ đã săn lại và bốc mùi thơm, lúc này mình mới cho vào nửa muỗng cà phê bột cà ri và 1 muỗng cà phê bột nghệ. Mình kết hợp 2 loại như vậy mình thấy rất là thơm luôn đó các bạn. Trộn đều lên và nhanh tay cho lương vào luôn. Xào cho lương nó săn lại và thấm các gia vị thơm. Xào khoảng 3 phút. Sau đó các bạn cho vào nửa chén nước. Và nêm vào đây nửa muỗng canh nước mắm và 1 muỗng cà phê đường. Đảo đều lên. Các bạn có thể điều chỉnh theo khẩu vị gia đình nha. Bây giờ thì mình hạ lửa nhỏ và đậy nắp lại. Thịt lương cũng rất nhanh chín đó các bạn. Sau 3 phút thì mình mở nắp, đảo đều cho đến khi các bạn thấy cái phần nước sốt nó hơi sánh lại. Mình tiếp tục cho phần sả khoanh còn lại vào, đảo đều lên. Xào thêm một chút nữa cho sả khoanh nó dậy mùi là được rồi. Mình tắt bếp luôn, rất nhanh gọn. Chỉ một chút thời gian mình đã có món lương xào sả ớt ngon lành rồi. Món này bắt cơm lắm đây, mình dùng cơm thôi các bạn ơi. Thịt lương mềm, ngọt, thấm gia vị vừa vặn. Mùi thơm của sả đặc trưng, cay nhẹ của ớt nữa rất là bắt cơm. Không chỉ ăn thịt lương, mình ăn cái phần sả non cũng giòn thơm lắm các bạn. Chúc các bạn làm món lương xào sả ớt thật là ngon nha. Nếu thích cách mình chia sẻ, bấm like cho mình nha. Nhớ bấm đăng ký và bấm vào cái chuông để xem nhiều món ăn mới của mình. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình dương.com để tham khảo công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha.